Đây là một chiếc báng bằng gỗ mà mình đã vừa làm xong. Đấy, từ gỗ thì nó rất là đơn giản và chỉ cần buộc dây vào nữa, kéo này, phịch là có thể thành một chiếc nát cao su rất là chuẩn và rất là đẹp. Đó. Đây. Buộc hai sợi cao su đây. Phịch. Đó. Hi, xin chào các bạn nhá. Chào mừng các bạn đến với kênh của Linh. Ngày hôm nay trời đang mưa thì không biết là lúc nhỏ các bạn có chơi một cái trò chơi đó là trò ná cao su hay không. Hôm nay mình đang tính là đi ra ngoài đây để kiếm một cái que để mà làm một cái ná cao su. Thì bây giờ mình thấy một cây nhãn này này, gỗ nhãn này lúc nào nó cũng tốt nhất nên là mình đây rồi, thấy chưa, bạn thấy chưa, đây đó, thì mình sẽ kiếm mình sẽ lên trên này để mình kiếm một cái cành để mình làm ná cao su. Đâu rồi, nãy đâu mình thấy một cái cành chỗ nào ấy. Đây rồi mọi người, trên này này mình thấy một cái cành này thì mình sẽ chặt cái cành này ra để mình làm cái ná nhá. Quen thuộc làm nhé. Đây thì mình đã tìm được một cái que thế này, thành thế này. Làm thì mình sẽ chia thành 2 khúc. Bây giờ mình là dóc đi. Đó, mình thấy chưa? Đây, bây giờ mình đã vót được ra như thế này rồi. Và sau khi vót được ra như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ lấy cưa và mình cắt khúc ra, khúc đây. Thì bây giờ bắt đầu mình sẽ đi lấy cưa mình cắt nhé. Đây. Đây, khúc trên này. Đó. Mình sẽ lấy 2 khúc, khúc trên này và khúc trên này. Đây. Rồi mình sẽ cắt nó. Đây.
Đây như thế này là một cái này. Đấy. Và mình sẽ lấy bên này một cái nữa. Bao ngày qua quá khứ êm đềm, xong. Cái này thì mình để lại nhé, lúc nào làm tiếp. Và mình sẽ làm bằng hai cái này. Đấy. Đây. Công đoạn cắt xong rồi. Đây, thành hai khúc gỗ như thế này. Thì bây giờ bắt đầu đến cái công đoạn quan trọng không kém. Đó là tiện. Đây, sau khi này mình đo hai bên này nó đều nhau như thế này rồi. Đấy. Thì bắt đầu mình đẽo cái ở dưới đây nhá. Đây, bắt đầu mình sẽ đẽo cái ở dưới. Đó. Đây, một bên này. Tiếp đến mình sẽ đẽo thêm một bên này nữa. Đây, như vậy là xong này. Chỉ cần như thế này thôi. Xong bây giờ thì mình sẽ đi gọt lại nhé, đi khắc lại để sau mình cầm như thế này. Đó. Bao ngày qua quá khứ êm đềm, ok chưa mọi người? Ok chưa? Đây, cái này là xong cái ván rồi nhá.
khi mà xong như thế này rồi, đây bây giờ mình sẽ dùng dao tốt hơn. Bây giờ mình sẽ cắt, bây giờ mình sẽ cắt cái trên này cho nó đều đi. Cái này là do là cái vết lúc nãy mà cái vết cưa của mình nó không được chuẩn, chứ bình thường như các bạn cưa chuẩn là các bạn không phải cắt cái này nữa. Báng sung rất là đơn giản, cái báng lá cao su đơn giản. Báng này thì đây này các bạn làm. Báng này thì sẽ gắn sẽ gắn vào sun cái sun mà bây giờ ở ngoài thị trường là bán 10.000 một bộ ấy. Mình lựa chọn cái báng bằng làm bằng gỗ nhãn này, tại vì các bạn biết rồi, gỗ nhãn rất là bền. Đó. Các bạn không cần phải đi tìm những cái chặng nạng mà đẹp làm gì, mà chỉ cần theo cái cách của mình là các bạn có thể làm được một cái báng, làm được một cái báng ná. Bây giờ thì mình sẽ làm cho nó mịn màng một xíu. Nếu mà có dây giáp đấy, các bạn mua dây giáp rồi các bạn đánh luôn thì nó tiện. Ok, giờ mình ra mình lấy cái đinh 1 mình đóng này nữa là ok. Đây, đó, bạn thấy chưa, đều chưa? Đây. Đây, như vậy là mình đã có một cái báng này, đấy, báng chặng nạng. Cầm này, mình sẽ cố định nó lại nhá. Bây giờ mình sẽ đánh dấu đây để mình cắt, sau rồi mình sẽ cố định nó lại bằng đinh. Đánh dấu 2 điểm đây. Sau khi đấy vậy thì bây giờ mình sẽ cắt đi này. Một bên này, tiếp tục cái này nữa.
Xong. Đó. Như này. Đây. Đó. Bây giờ nhá thì người ta chuộng những cái nhỏ như thế này thôi, người ta sẽ không làm cái to nữa đâu. Làm cái to giờ đi nó cồng kềnh, nó rất là nhiều. Đây. Bây giờ mình sẽ đi đóng cố định nó lại để mình bỏng. Rồi đến mai mình sẽ đi mua mai mình sẽ đi mua giun, sau đó thì mình sẽ làm. Thì như vậy là cái hôm nay thì cái video này mình cũng sẽ kết thúc ở đây. Và mình đã hướng dẫn cho các bạn cách làm một cái báng của ná cao su mà bằng gỗ ấy, không? Thì rất là đơn giản. Các bạn không cần phải đi tìm cái chặng nạng nó đều bằng làm cái gì cả, mà chỉ cần kiếm một cái khúc que thẳng thì nó dễ hơn. Đây, sau khi xong rồi đẽo như thế này, rồi ta cố định lại, lấy keo 502 dán lại. Hoặc tí nữa thì mình lấy keo 502 dán lại và làm một cái đinh đóng vào nữa. Và bây giờ thì mai chỉ cần buộc những cái giun nữa. Hôm nào thì nếu mà là hoàn thành thì mình sẽ làm một cái phải nói thế nào nhỉ, bữa nào hoàn thành hẳn luôn đấy thì mình làm một cái video hoàn thành ná và test ná luôn cho mọi người xem. Còn video hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mà làm cái báng của ná cao su mà không cần phải đi tìm không cần phải tìm chàng nạng, mà chỉ cần là làm đấy như thế này thôi. Đấy, thấy không? Đó. Đây. Ý báng này thì hai bên chàng nạng này nó đều nhau nên là bắn rất là chuẩn. Hôm nào mình làm xong mình sẽ đi test cho mọi người nhé. Còn hôm nay thì video đến đây mình cũng xin kết thúc thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Nếu như thấy video của mình hay, đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Xin chào các bạn.